đường này là con đường khóm 3 phường Giá phường 1 thị xã Giá Rai tỉnh Bạc Liêu. Này là khóm 3 phường Giá Rai tỉnh Cà Mau. Thì hiện tại hôm nay mình đi đến một hộ gia đình có hoàn cảnh cũng đặc biệt khó khăn, nên đến đây mình để chia sẻ với cả nhà, với các em cộng đồng mạng để chia sẻ đến những người có những tấm lòng hảo tâm như vậy đó, để giúp đỡ cái hoàn cảnh này cũng khá đặc biệt. Đây là hoàn cảnh này. Đây đã đến nhà nha. Cha đâu rồi? Cha đâu rồi? Chị đi xe hả? Chừng nào về? Về à? Khu vực phía sau nhà nhìn cũng hoàn cảnh cũng rất là khổ nữa nha. Vách chừng vách kia nó bị lá bị chóc hết rồi, thì chị lấy bao với cao su để che lại để đừng có mưa gió đừng có tạt. Đây vách đây là cái khu vực bếp. Vách bị mục hết trơn, dựng bằng lá dừa nước. Bây giờ đã bị mục, bây giờ mưa nó tạt quá đó. Bây giờ mấy lấy cái bao với cao su kia là chỉ có để đỡ thôi. Đây là nơi để nghỉ ngủ, cũng hoàn cảnh rất là khó khăn. Mong cộng đồng mạng, anh em cộng đồng mạng mặt các mạnh thường quân sẽ đến đi trực tiếp đến đi hỗ trợ. Cái hoàn cảnh này cũng đặc biệt nha cả nhà. Ở ngay khóm 3 phường 1 thị xã Giá Rai tỉnh Bạc Liêu cũ, đây là khóm 3 phường Giá Rai tỉnh Cà Mau. Đây là hoàn cảnh của chị này, là từ hồi lúc nhỏ đã bị cái chứng bệnh nha cả nhà. Đây bị chị nhìn rất là chị đó giờ chưa có đi, không có đi đâu hết trơn á. Đi nếu mà đi là phải đi theo có người đi theo, với chị cũng không có được như người ta. Đi đâu cũng phải có người đi theo. Hồi đó giờ cũng ở nhà không à, cũng không có được đi học. Cũng ở năm nay cũng 42 tuổi rồi. Thì ấy cũng khờ khạo, nói chung là không có được minh mẫn, không có được như người bình thường. Chị ấy cũng biết chuyện này chuyện kia, nhưng mà không có như người ta đó nha. Vậy có ngày cứ ở nhà vậy thôi, chứ không có làm gì nhà cái nọ thôi, chứ không có đi đâu hết. Chị ở nhà cơm nước cái nọ. Hiểu mẹ. Đó giờ có đi chơi đâu không chị? Không có đi chơi hả? Ở nhà không hả?
Nói với đây xin chào cả nhà nha. Xin chào anh em cộng đồng mạng, các bạn quý thường quân. Thì hiện tại mình đang có mặt tại nhà của chú Tiếp. Thì nhà của chú thì ở ngay đường khóm 3 phường 1 thị xã Giá Rai tỉnh Bạc Liêu, cũ nay là khóm 3 phường Giá Rai tỉnh Cà Mau. Thì chú hiện tại thì không có mặt ở nhà do chú đi chạy xe ngay ở ngoài chợ Giá Rai nha. Đây là chạy xe ôm. Thì chú để trang trải cuộc sống, mua thức ăn đồ uống như kia nọ đó chứ cả nhà. Thì mình biết đến cái hoàn cảnh của chú thì cũng rất là khổ. Mình đến đây mình để chia sẻ hình ảnh để cho các anh em cộng đồng mạng để chia sẻ đến các quý mạnh thường quân có sự san sẻ, có sự giúp đỡ để đến hoàn cảnh này rất là cần sự giúp đỡ của cả nhà. Đây là cái hoàn cảnh cũng khá là khó khăn rồi đó nè. Đây cái mặt trước nè. Thì lúc trước là chú còn khỏe, chú còn làm ra tiền, chú xây dựng cũng đã khá là lâu rồi. Hiện tại căn nhà thì hai được cái mặt dựng ở trước này là thấy còn ok à. Còn cái dựng lá này kia nọ là bị mưa lâu năm rồi cũng bị giọt, bị tạt, rồi chú lấy cao su kia nọ chú đắp vô, chú để đừng có cho mưa gió kia nó tạt vô. Bị mục hết rồi. Nè, đây là mém đây là phần đất của người ta nha. Đây chị đây có một đứa con nhưng mà không biết chồng là ai nha. Biết chồng không chị? Vậy không biết chồng luôn hả? Không biết à? Nói chung là cuộc đời của chị thì hồi đó giờ cũng không có biết gì hết trơn á, khờ rồi này kia nọ, không có hiểu nhiều đó. Nhưng mà thì ông trời ông thương, ông cho được đứa cháu đó. Mà cũng cái là đứa cháu này là cũng không được như bình thường nha, không nói chuyện được. Hiếu, cháu tên Hiếu hả? Đúng không? Cháu tên Hiếu đúng không? Rồi cháu có đi học không? Không. Cháu có đi học hả? Ừ. Cháu năm nay nhiêu tuổi vậy chị? Năm nay nhiêu tuổi? 5 tuổi hả? Phải không? Phải 5 tuổi không? Dạ. Đúng không? Đúng. Chị. Vậy chị giờ này chờ cha về hả? Dạ. Chờ cha về, chạy xe về, mua đồ ăn về ăn cơm á. Dạ. Hoàn cảnh rất là đáng cần sự giúp đỡ của các quý mạnh thường quân. Ngày xì có mua thuốc ở đây nè, bạn mua thuốc ở đây nè. Đi vô có à? Ủa tiêu chở hai hào tiêu à? Ai? Tiêu ấm hả? Theo mày? Ấm hả? Tiêu à? Theo hả? Ủa chở có thể có đâu. Dương nấu thế? Hay thấy đâu? Thì xí nấu thì ní. Thì chú hôm nay chú đi chạy xe về, mới chạy xe về. Thì chú cũng xin gì được đi chạy xe hàng ngày để trang trải cuộc sống hàng ngày á nha. Thì cái hoàn cảnh này cũng rất là khó khăn. Thì mình đến đi để mình ghi hình, mình mong anh em cộng đồng mạng chia sẻ mạnh tay vô để cho đến các quý mạnh thường quân á. Thì đến cần sự hỗ trợ của các quý mạnh thường quân để giúp đỡ cái hoàn cảnh cũng là khá là khó khăn đó nha. Có đứa con khờ. Chú có đứa con khờ khạo. Hồi đó giờ là cứ 40 mấy tuổi rồi mà cũng vẫn ở đây đúng không chú? Cũng không có đi đâu đi là tí tối ngày ở nhà không à.
chỉ có chú là đi mưu sinh chạy xe sáng sớm là đi hả chú? Sáng sớm nuôi về nuôi đứa nhỏ với thằng cháu nữa. Rồi, rồi vậy là sáng chú khoảng mấy giờ đi, rồi trưa mấy giờ về? 6 giờ sáng đi rồi mà cỡ 10 giờ về. Gì đó hả? Vậy vì một ngày chú chạy trang trải được bao nhiêu, kiếm được bao nhiêu? Bây giờ chạy xe giờ là khó khăn lắm. Có khi không đủ tiền đồ ăn nữa, có khi 50-60 ngàn không mà không được 100 ngàn gì đâu. Chạy có buổi sáng còn buổi trưa là không có khách. Chạy tại chợ Nhà Long Giá Gai nè, không có khách cái gì hết trơn á. 1 giờ là lại đó là vắng que à. Thì cả nhà cũng nghe chú chia sẻ đó, chạy ngày được có kiếm mấy chục ngàn để kiếm tiền cá rồi rau nước mắm này kia nọ vậy thôi, chứ chỉ là đủ tạm đủ sống thôi chứ không phải là đủ sống nữa. Cả nhà nghe này cả nhà cũng biết thì chú cũng có đứa con khờ khờ đó, đó giờ 40 mấy tuổi, năm nay chị 40 mấy tuổi hả? Chị có thằng cháu nữa cũng khờ rồi, không biết người không biết nói chuyện, mà người cha cũng không biết là ai luôn nè. Giờ cháu cũng mấy tuổi rồi. Cháu mấy tuổi chú? Nó sinh năm 2015, năm nay 10 tuổi rồi. 10 tuổi rồi mà không được đi học gì chứ hả? Có biết nói chuyện đâu. Rồi như là bé là bị cái không nói chuyện không được hả chú? Như là kêu bằng bị câm á hả? Câm thì người ta nói câm thì nó không có nghe, còn này nó biết nghe mà nó không biết nói chuyện. Vậy là như bị đớt hay sao ta, kỳ vậy ta? Cái biết bệnh này biết là chắc nếu mà đem đi có tiền mình đem đi mình trị chắc có thể là chắc nói chuyện được đó, tại vì nghe được hả chú? Nghe được. Cảnh nghèo khó khăn không có khả năng đem nó đi bệnh viện để khám. Thì cũng đúng rồi chứ chú kiếm trang trải cuộc sống mấy chục ngàn hàng ngày thì chỉ trang trải vừa đủ sống thôi, chứ tiền đâu mà để đi chữa trị. Cũng khó, nhỏ 10 tuổi rồi mà chưa biết nói chuyện luôn. Thì mong anh em cộng đồng mạng với các bạn quý chia sẻ đến các mạnh quý thường quân đến đây trực tiếp để giúp đỡ hoàn cảnh của chú. Thì nhà nó cũng bị cái hai bên dừng vách cũng bị giọt, bị bục, bị nát chứ người chỉ dừng sơ mấy cái miếng cao su rồi bao này kia nọ để đừng có cho mưa gió nó tạt á. Hoàn cảnh của chú cũng rất là khó khăn. Vậy cháu đây là cháu tên Hiếu hả? Hiếu. 10 tuổi đó hả? 10 tuổi mà không biết nói chuyện nè. Thế cả nhà thấy các bé này 10 tuổi rồi, cũng tướng, cũng cao, cũng to đó. Mà có một cái là nghe thì được đó, nghe thì được, nghe hiểu, nhưng mà nói chuyện thì không nói được. Chắc nếu mà chú mà có tiền thì chắc bé chắc có thể nói chuyện được, tại vì chữa trị chắc được đó. Cái này đâu phải là bị câm đâu, nghe được mà nói không được. Thì cũng mong các anh em cộng đồng mạng chia sẻ để đến quý mạnh thường quân để đến đi để giúp đỡ cả nhà. Con quyền sánh á. Quyền tiếp. Mơ tao muốn nó mình mơ thế. Rồi chú hôm nay chạy được nhiêu chú? Chạy xe được bao nhiêu tiền? Bữa nay được 50 ngàn. 50 ngàn hả? Ngồi Hiếu. Dạ trời ơi, ở đây ngồi với ngoại nè. To là chi bài? Rồi chạy được buổi sáng như là mình ngưng hả? Không có khách khứa gì, buổi chiều là đâu còn khách nữa đó hả? Buổi chiều không có khách. Thì chú đi chạy xe thì ngay cái chợ Nhà Long Giá Gai đó cả nhà. Thì cứ chạy được buổi sáng thì chỉ có mấy chục ngàn để mua cá mắm này kia nọ về cơm thôi. Còn chị này là ở nhà đấy, ở nhà để làm công việc nhà này kia nọ, ở nhà coi nhà này kia nọ thôi chứ
ngoài ra thì không có làm được cái gì hết á. Đó, chỉ có trông chờ vào cái chú này để đi chạy xe để có tiền gì trang trải thôi, chứ còn ngoài ra là cái kinh tế thì không có. Nhà thì chỉ có căn nhà thôi, không có đất đai, không có ruộng vườn gì trên hết. Thì mong anh em cộng đồng mạng chia sẻ đến quý các mạnh thường quân thì cần thiết thì đến đi để chia sẻ trực tiếp đi cái hoàn cảnh khó khăn này cũng mình cũng nên giúp đỡ.